Mô hình nuôi cá chấm cỏ tối ưu nhất, bí quyết chăn nuôi hiệu quả, năng suất cao. Nuôi cá chấm cỏ hay còn gọi là cá chấm trắng là một lựa chọn lý tưởng cho bà con nông dân nhờ khả năng sinh trưởng nhanh, thức ăn dễ kiếm và giá trị kinh tế cao. Với thịt thơm ngon, ít xương và phù hợp nhiều món ăn, cá chấm cỏ được ưa chuộng trong nước và có tiềm năng xuất khẩu. Trong bài viết này, chúng tôi sẽ trình bày chi tiết mô hình nuôi cá chấm cỏ tối ưu, từ thiết kế ao nuôi, kỹ thuật chọn giống, chăm sóc, phòng bệnh, đến thu hoạch và tiêu thụ. Những kinh nghiệm thực tế từ bà con và chuyên gia sẽ giúp bạn xây dựng mô hình thành công, mang lại lợi nhuận vượt trội. Hãy cùng khám phá và bắt đầu hành trình nuôi cá chấm cỏ hiệu quả ngay hôm nay. 1. Giới thiệu về cá chấm cỏ và tập tính sinh trưởng. Cá chấm cỏ loài cá nước ngọt dễ nuôi, giá trị cao. Cá chấm cỏ, tên khoa học Ctenopharin golden idella, thuộc họ cá chép Cyprinidae, là loài cá nước ngọt phổ biến ở Việt Nam, được nuôi từ lâu đời, khởi nguồn từ Trung Quốc. Với những đặc điểm nổi bật, cá chấm cỏ là lựa chọn hàng đầu cho chăn nuôi thủy sản. Ngoại hình, thân dài, hình trụ, bụng tròn, vảy lớn, màu xám bạc, đầu nhỏ. Cá trưởng thành nặng 3 đến 7 kg, có thể đạt 35 đến 40 kg trong điều kiện tối ưu. Chất lượng thịt, thịt cá dai, thơm, ít xương, giàu dinh dưỡng, phù hợp chế biến kho, chiên, hấp. Giá bán dao động 45.000 đến 80.000 đồng trên 1 kg, cao hơn nhiều loài cá nước ngọt khác. Khả năng thích nghi, cá sống tốt trong môi trường nước ngọt, nhiệt độ 13 đến 32 độ C, tối ưu 22 đến 28 độ C, pH 5 đến 6, oxy hỏa tan lớn hơn 3 mg trên lít. Chúng chịu được điều kiện khắc nghiệt nhưng ưa nước sạch, không ô nhiễm. Giá trị kinh tế, với năng suất 5 đến 8 kg trên 1 mét vuông, nuôi ao, hoặc 15 đến 30 kg trên 1 mét vuông, nuôi thâm canh, cá chấm cỏ mang lại lợi nhuận 30 đến 50 triệu đồng trên 1 hecta trên một vụ. Tập tính sinh trưởng. Hiểu tập tính giúp bà con tối ưu hóa quá trình nuôi. Tốc độ tăng trưởng, cá chấm cỏ sinh trưởng nhanh, đặc biệt ở vùng nhiệt đới. Cá giống, 25 g, 8 đến 10 cm, đạt 0,5 đến 0,6 kg sau 1 năm, 1,5 đến 3 kg sau 2 năm, và 3 đến 5 kg sau 3 năm. Thói quen sống, cá sống ở tầng giữa và tầng đáy, gần bờ nơi có nhiều thực vật thủy sinh. Chúng di chuyển theo đàn, thích nghi tốt với ao, hồ, lồng bè. Thức ăn, cá ăn tạp, chủ yếu là thực vật, cỏ, dong, bèo, lá sắn, lá chuối và phù du khi còn nhỏ. Cá lớn, lớn hơn 10 cm, chuyển sang ăn cỏ, với sức tiêu thụ 22 đến 27% trọng lượng cơ thể trên một ngày. 40 kg thức ăn xanh cho 1 kg tăng trọng. Môi trường ưa thích, cá thích nước sạch, độ sâu 1,5 đến 2 m, màu xanh nhẹ, độ trong 30 đến 40 cm. Chúng nhạy cảm với khí độc, NH3, H2S và thiếu oxy. Sinh sản, cá thành thục sau 3 đến 4 năm, nặng 3 đến 5 kg. Mùa sinh sản từ tháng 4 đến 8, đẻ tự nhiên trong môi trường sông ngòi, nhưng trong ao cần kích dục tố. 2. Thiết kế ao bể nuôi cá chấm cỏ tối ưu. Dựa trên tập tính và môi trường sống, ao bể nuôi cần được thiết kế khoa học để đảm bảo cá phát triển khỏe mạnh. Vị trí và diện tích. Vị trí, chọn nơi gần nguồn nước sạch, giao thông thuận tiện, không nhiễm phèn, mặn hoặc chất thải công nghiệp, tránh khu vực nước chảy mạnh hoặc ô nhiễm. Diện tích, tối thiểu 300 đến 1.000 m2, lý tưởng 500 đến 2.000 m2 để đảm bảo môi trường ổn định và quản lý dễ dàng. Kết cấu ao bể. Hình dạng, ao hình chữ nhật, đáy phẳng, nghiêng nhẹ, 0,5 đến 1 độ về cống thoát để dễ vệ sinh. Độ sâu 1,5 đến 2 m, duy trì mực nước 1,2 đến 1,5 m. Nền ao, lớp bùn dày 15 đến 20 cm, vét bùn thừa, phơi đáy 3 đến 5 ngày. Bón vôi bột 7 đến 10 kg trên 100 m2, 15 đến 20 kg nếu đất chua để khử trùng và ổn định pH. Ao lót bạt, sử dụng bạt HDPE 0,5 đến 0,75 mm để chống thấm, dễ vệ sinh và tăng tỷ lệ sống lên 90%. Bạt lót giảm chi phí cải tạo và hạn chế bệnh. Hệ thống cấp thoát nước, lắp cống cấp và thoát riêng, lưới lọc mắt 40 đến 60 mắt trên 1 cm2 để ngăn cá tạp. Lắp quạt nước hoặc máy sục khí, một máy 500 m2 để đảm bảo oxy 4 đến 6 mg trên lít. Chuẩn bị ao trước khi thả giống. Cải tạo ao, tháo cạn nước, dọn cỏ, vét bùn, bón vôi 10 đến 20 kg trên 100 m2. Phơi đáy 5 đến 7 ngày, thau chua 2 đến 3 lần nếu ao mới. Gây màu nước,
bón phân chuồng ủ hoai 20 đến 30 kg 100 m2 hoặc phân vô cơ, đạm lân là 1/2, từ 0,3 đến 0,5 kg 100 m2 trước 3 đến 5 ngày để tạo phù du. Nước đạt màu xanh nhẹ, độ trong 30 đến 40 cm thì thả giống. Kiểm tra môi trường, nhiệt độ 22 đến 28 độ C, pH 6.5 đến 7.5, oxy hòa tan 4 đến 6 mg trên lít, NH3 nhỏ hơn 0,01 mg trên lít, H2S nhỏ hơn 0,01 mg trên lít. 3. Kỹ thuật chọn giống và nuôi thả. Chọn giống chất lượng là yếu tố then chốt. Nguồn gốc, mua từ trại uy tín, trại giống thủy sản Vĩnh Phúc, Hải Dương, có giấy kiểm dịch và đạt tiêu chuẩn Việt Nam 9586/2014. Tiêu chí chọn giống: cá khỏe, bơi nhanh, không dị tật, vảy hoàn chỉnh, màu sáng, không mất nhất. Kích cỡ đồng đều, chiều dài 8 đến 15 cm, tốt nhất 20 cm, trọng lượng 25 đến 50 g. Thời điểm thả, vụ xuân, tháng 2 đến tháng 3, hoặc vụ thu, tháng 8 đến tháng 9, để tránh mùa đông lạnh. Thả vào sáng sớm, 6 đến 8 giờ, hoặc chiều mát, 16 đến 18 giờ. Xử lý và thả giống. Xử lý cá giống, tắm cá trong nước muối 2 đến 3%, 2 kg muối trên 100 lít nước, hoặc thuốc tím cây emno 4, 5 đến 7 g trên 1 mét khối, trong 5 đến 10 phút để loại bỏ ký sinh trùng. Thuần hóa, đặt túi cá xuống ao 15 đến 20 phút để cân bằng nhiệt độ. Mở túi, cho nước ao vào từ từ, rồi để cá tự bơi ra. Mật độ thả. Nuôi đơn, 2 đến 3 con trên 1 mét vuông, ao, 30 đến 35 con trên 1 mét khối, lồng. Nuôi ghép, cá chấm cỏ chiếm 50 đến 60%, ghép với cá chép, 10%, rô phi đơn tính, 20%, mè, 10%. Tránh ghép với cá ăn tạp mạnh như cá chim trắng. 4. Chăm sóc và quản lý kết hợp công nghệ hiện đại. Chăm sóc theo giai đoạn. Giai đoạn cá bột, 1 đến 30 ngày, cho ăn phù du, cám gạo, bột đậu nành, 200 đến 300 g trên 1 triệu cá bột trên một lần. Mật độ 200 đến 300 con trên 1 mét vuông, mực nước 0,8 đến 1 mét. Giai đoạn cá giống, 1 đến 2 tháng, chuyển sang thức ăn xanh, bèo, cỏ băm nhỏ và cám viên, đạm 20 đến 25%. Lượng thức ăn 5 đến 7% trọng lượng thân, chia 2 đến 4 lần trên một ngày, 7 đến 8 giờ sáng, 4 đến 5 giờ chiều. Giai đoạn cá thịt, 2 đến 12 tháng, sử dụng cỏ, 30 đến 40% trọng lượng thân, bèo, 70%, hoặc thức ăn viên, đạm 15 đến 20%. Lượng thức ăn giảm còn 2 đến 4% khi cá nặng lớn hơn 200 g. Đặt sàn ăn để kiểm soát lượng thức ăn. Quản lý ao nuôi. Thay nước, thay 20 đến 30% nước ao mỗi tuần, duy trì mực nước 1,5 đến 2 mét. Sử dụng thước đo mực nước, khắc vạch 100 đến 200 cm. Gây màu nước, bón phân chuồng 10 đến 20 kg trên 100 m2 hoặc phân vô cơ, 7 kg lân cộng 3 kg đạm, mỗi 10 ngày để duy trì phù du. Kiểm tra môi trường, đo nhiệt độ, pH, oxy hàng ngày. Lắp quạt nước hoạt động 24 giờ đến 5 giờ sáng để tăng oxy, đặc biệt từ tháng thứ 3. Ứng dụng công nghệ hiện đại. Ao lót bạt HDPE, tăng tỷ lệ sống, dễ vệ sinh, giảm chi phí cải tạo. Chế phẩm sinh học, sử dụng vi sinh em, Yucca Digera, 1 lít trên 3.000 đến 5.000 mét khối, hoặc Biofloc mỗi 2 tuần để giảm khí độc và cải thiện môi trường. Máy sục khí, đảm bảo oxy 4 đến 6 mg trên lít, đặc biệt vào mùa hè hoặc khi cá nổi đầu. Phần mềm quản lý, sử dụng agri.vn hoặc TEPBUG để theo dõi lượng thức ăn, sức khỏe cá và lịch thay nước. 5. Kỹ thuật phòng và chữa bệnh cho cá chấm cỏ. Phòng bệnh. Vệ sinh ao, bón vôi bột, 3 kg trên 100 m2, hòa nước té đều ao mỗi 2 tuần để khử trùng. Kiểm tra môi trường, đảm bảo pH 6,5 đến 8,5, oxy lớn hơn 5 mg trên lít, NH3 nhỏ hơn 0,01 mg trên lít, tránh nhiệt độ nhỏ hơn 13 độ C để giảm nguy cơ bệnh. Thức ăn sạch, rửa sạch cỏ, bèo, bảo quản cám khô ráo. Bổ sung vitamin C, 3 đến 5 g trên 1 kg thức ăn và men vi sinh định kỳ. Chế phẩm sinh học, sử dụng iodine, SBK hoặc MCP, Diges, 3 đến 5 g trên 1 kg thức ăn để tăng sức đề kháng. Chữa bệnh. Cá chấm cỏ dễ mắc bệnh vào mùa hè, tháng 6 đến tháng 9, hoặc khi thời tiết giao mùa. Bệnh xuất huyết do virus, cá bỏ ăn, bơi lờ đờ, thân ửng đỏ, mắt lồi, chưa có thuốc chữa.
Phòng bằng cách khử trùng ao, bổ sung vitamin C. Nếu bệnh nặng, thu hoạch sớm hoặc làm sạch ao. Bệnh trùng mỏ neo, Lenaea, trùng bám ở vây, thân, gây sưng đỏ. Sử dụng lá xoan tươi 30 đến 50 kg trên 100 m2 hoặc sulfat đồng 50 g trên 10 m khối, 2 lần trên 1 tuần. Bệnh đốm đỏ, Aeromonas, Pseudomonas, thân có vết loét đỏ, vảy bong, hậu môn sưng. Dùng kháng sinh KN4-12 hoặc tiên đắc Fish 5 đến 7 ngày, trộn thức ăn. Bệnh trùng bánh xe, sán lá, dùng copper sulfate 0,5 đến 0,7 ppm hoặc formalin 15 đến 25 ppm, tắm ao. Lưu ý, liên hệ cán bộ khuyến ngư hoặc trạm thú y thủy sản để chẩn đoán và điều trị kịp thời. 6. Thu hoạch và tiêu thụ. Thu hoạch. Thời điểm, cá đạt 0,8 đến 1,5 kg sau 6 đến 8 tháng, thu tỉa, hoặc 2 đến 5 kg sau 10 đến 12 tháng, thu toàn bộ. Thu hoạch trước mùa đông, tháng 10 đến tháng 11, để tránh lạnh. Phương pháp, ngừng cho ăn một ngày trước thu hoạch. Tháo bớt nước còn 0,5 đến 0,6 mét, kéo lưới thu 2 đến 3 mẻ, sau đó tháo cạn để thu toàn bộ. Thu vào sáng sớm để cá tươi. Sản lượng, nuôi đơn đạt 5 đến 8 tấn trên 1 hecta trên một vụ, nuôi thâm canh 15 đến 30 tấn trên 1 hecta trên một vụ. Tỷ lệ sống 80 đến 90%. Tiêu thụ, thị trường nội địa, bán cho chợ, nhà hàng, siêu thị với giá 45.000 đến 80.000 đồng trên 1 kg. Cá chấm cỏ được ưa chuộng nhờ thịt ngon, ít xương. Xuất khẩu, cá đạt tiêu chuẩn Việt Gap có tiềm năng xuất sang Trung Quốc, Hàn Quốc. Liên kết với công ty chế biến, công ty thủy sản Hùng Vương để bao tiêu. Xây dựng thương hiệu, quảng bá qua mạng xã hội, sàn thương mại điện tử, Shopee, Lazada hoặc hợp tác với hợp tác xã thủy sản. 7. Bí quyết nuôi cá chấm cỏ thành công từ kinh nghiệm thực tế. Kinh nghiệm từ bà con nông dân. Anh Trần Văn Nhân, Tịnh Sơn, Quảng Ngãi, nuôi 3 lồng, 7 đến 8 mét khối trên một lồng, thả 100% cá chấm cỏ, sau 12 tháng thu 1 kg trên một con, sản lượng 1 tấn trên một lồng. Doanh thu 60 triệu đồng trên một lồng, lợi nhuận 30 triệu đồng. Bí quyết, sử dụng cỏ gin Mombasa và bổ sung cám viên. Chị Phạm Thị Huế, Hùng Thắng, Hải Dương, nuôi thâm canh trên 7,5 sào ao, thả 2.000 con, sau 10 tháng thu 3 tấn cá, doanh thu 150 triệu đồng, lãi 35 triệu đồng. Bí quyết, bón vôi định kỳ, sử dụng bạt lót HDPE. Bài học từ chuyên gia. Trung tâm khuyến nông Vĩnh Phúc nuôi thâm canh với mật độ 2 đến 3 con trên 1 mét vuông, bổ sung thức ăn viên nổi, đạm 15 đến 20%, giúp cá đạt 2 kg sau 7 đến 8 tháng. KS Nguyễn Văn Hảo, Đại học Nông nghiệp, trồng cỏ su đăng lay hoặc Mulato 2 quanh ao để cung cấp thức ăn xanh, giảm chi phí 20 đến 30%. Bí quyết thành công. 1. Chọn giống chất lượng, ưu tiên cá khỏe, đồng đều từ trại uy tín. 2. Quản lý môi trường, duy trì mực nước, oxy và màu nước ổn định. 3. Dinh dưỡng khoa học, kết hợp cỏ, bèo và cám viên để tối ưu chi phí. 4. Phòng bệnh hiệu quả, sử dụng vôi, chế phẩm sinh học và kiểm tra môi trường thường xuyên. 5. Liên kết thị trường, hợp tác với công ty hoặc quảng bá qua mạng xã hội để đảm bảo đầu ra. 8. Mô hình nuôi cá chấm cỏ thành công và bài học thực tế. Mô hình tại Phong Thổ, Lai Châu. Trung tâm khuyến nông Phong Thổ 2013 nuôi ghép trên 0,6 hecta, cá chấm cỏ chiếm 60%, sau 8 tháng thu 1,1 kg trên một con, sản lượng 2,5 tấn. Lợi nhuận 40 triệu đồng trên 1 hecta. Bài học, sử dụng cám viên nổi và vệ sinh ao định kỳ. Mô hình tại sông Bồ, Thừa Thiên Huế. Hộ dân sông Bồ 2019 nuôi lồng 6 x 2,5 x 1,5 m, mỗi lồng đạt 0,7 đến 1 tấn cá sau 1,5 năm, doanh thu 42 đến 60 triệu đồng trên một lồng. Bài học, tận dụng nước sông sạch, cải tiến lồng sắt thay lồng tre. Bài học thực tế. Chi phí đầu tư, nuôi 1.000 m2, 2.000 con, cần 40 đến 50 triệu đồng, giống, thức ăn, bạt lót, vôi. Doanh thu 80 đến 100 triệu đồng trên một vụ, lợi nhuận 30 đến 40 triệu đồng. Học hỏi kinh nghiệm, tham gia hội thảo khuyến ngư, kết nối với chuyên gia qua Tep Bắc, agri.vn. Bà con thân mến, nuôi cá chấm cỏ là cơ hội vàng để phát triển kinh tế bền vững, cung cấp thực phẩm chất lượng cao. Hãy hành động ngay hôm nay. 1. Tìm hiểu kỹ thuật, đọc kỹ hướng dẫn trong bài, tham khảo từ Tep Bắc, tạp chí Thủy sản Việt Nam. 2. Đầu tư ao nuôi, xây ao lót bạt, lắp quạt nước và trồng cỏ quanh ao để giảm chi phí.
3. Liên kết thị trường, hợp tác với công ty chế biến hoặc quảng bá qua Shopee, Lazada. 4. Bắt đầu vụ nuôi, liên hệ trại giống uy tín để đặt cá giống và khởi động ngay. Hãy biến ao nhà thành nguồn thu nhập bền vững. Chia sẻ bài viết này với bà con và bạn bè để cùng nhau xây dựng mô hình nuôi cá chấm cỏ thành công. Đừng quên theo dõi kênh của chúng tôi để xem video hướng dẫn chi tiết và những câu chuyện thực tế từ bà con nông dân. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.